Rồi, hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người cách vệ sinh cái ắc phanh nha. Ắc phanh hay còn gọi là ắc thắng á, như trong hình vẽ đó. Thì tại sao mình phải vệ sinh nó? Thì trước hết mình sẽ xem sơ qua cái cấu tạo của cái bộ thắng đĩa trên xe hơi của mình. Thì nó hoạt động như thế nào? Thì mình mới biết được tại sao mình phải vệ sinh nó đã nha. Thì đây chính là cái hình ảnh của các bộ phận trong một cái bộ thắng đĩa. Ở ngoài cái bố thì nó còn có những cái bít tông, rồi những cái cơ cấu để mà nó có thể hãm được cái bố vào trong cái mặt đĩa. Và một trong những cái cơ cấu đó chính là cái ắc phanh hay còn gọi là ắc thắng như trong hình vẽ. Thì cái này nó sẽ hoạt động như thế nào? Mình sẽ xem tiếp nha. Đây, khi mà có một cái đường dầu đưa vào thì cái bít tông này nó sẽ được ép ra và nó ép trực tiếp lên trên cái má phanh. Đó, còn cái cơ cấu ắc thì nó sẽ làm để cho nó ép cái mặt ngoài. Và khi cái ắc phanh này nó bị mòn hoặc là nó bị kẹt á, thì nó sẽ gây nên cái tình trạng là đĩa phanh mình nó ăn không đều. Và khi mình tháo các bố ra mình thay á, thì mình sẽ thấy rất là rõ là hai mặt bố nó sẽ bị ăn không đều với nhau. Nên là cái tình trạng này nó rất là nguy hiểm. Ở một cái góc nhìn trên cao thì mình sẽ thấy nó rõ hơn. Cái bít tông thì nó chỉ ép được một mặt thôi, và cái ắc nó sẽ làm cơ cấu ép ở một cái mặt ngoài nữa. Thì đó, rồi đây là cái hình ảnh của cái ắc đây. Mình muốn tháo được cái ắc thì mình sẽ tháo cái con ốc cố định này trước. Nếu mà trường hợp xe mà lâu ngày á thì nó sẽ hơi cứng. Thì trước khi tháo thì mình nên xịt RB7. Thì RB7 mình đợi tầm 1 đến 2 phút đấy cho nó nhả sét ra và mình tháo ra. Đấy, tháo ở trên hai con, ở trên một con và ở dưới một con. Đấy. Sau đó mình sẽ lôi cả nguyên cái hộp này ra luôn. Đấy. Cứ lôi đi. Đấy. Đây là cơ cấu gá thôi mà. Rồi lôi hẳn ra. Và mình sẽ dùng một cái sợi dây để mình treo nó lên nha. Treo lên cái phuộc ở trên đó, để mình cố định. Cái này phải cẩn thận nha. Nếu không nó rơi xuống thì sẽ ảnh hưởng đến cái đường dầu. Rồi. Sau đó thì mình sẽ tháo hai cái bố ra. Cái này mình hướng dẫn luôn. Khi mà mình muốn thay bố thì mình làm tương tự. Tới đây thì mình tháo bố ra và mình gắn cái bố mới vào. Đó nha. Đấy. Cái bố cũ. Rồi. Cái này để thuận tiện cho nên mình gỡ luôn cả cái cơ cấu này ra luôn, để mình dễ đặt cái góc máy và mình dễ dàng vệ sinh. Gỡ hai con ốc này là ốc 17. Nó ở dưới thấp hơi nên hơi khó đặt cái góc máy. Cái công tác bảo dưỡng này thì mình nên làm tối thiểu là 5 năm một lần nha. Những xe mới thì mình không cần đâu, nhưng mà những xe cũ mà các anh em mua về, những xe cũ tầm cỡ 10 năm sử dụng rồi á, thì nên làm động tác này trước. Tại vì nó rất ít gara họ làm cái động tác này cho mình. Kể cả khi mà mình yêu cầu họ làm cái công tác bảo dưỡng thắng thì họ chỉ rửa cái đĩa thôi, rửa những cái bụi thắng nó bám trên đĩa thôi, chứ họ không làm công tác này. Đấy. Mà cái này là cái mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến khả năng vận hành của bố thắng. Rồi, sau khi tháo hai con ốc ra thì mình gỡ luôn cả cái cơ cấu này ra nha. Đấy, mình lôi hẳn ra luôn để mình đưa vào bàn mình dễ thao tác. Rồi, tiếp tục đi vào đây. Đây là cái cơ cấu của nó đây.
Thì ắc chính là cái này. Đấy, hai cái ở dưới cái trên cái. Thì cây này mình chỉ cần lôi ra thôi, kéo nhẹ ra là nó ra thôi. Đấy. Thì ở trong này nó có một cái mỡ silicon, và đây là cái cao su ắc. Cao su ắc mình gỡ ra, và mình phải gỡ luôn cái cao su ắc thì mình mới vệ sinh được ở trong. Sau đó mình sẽ tiến hành vệ sinh sạch cái ắc này nhé, để mình kiểm tra cái ắc này nó có bị xước, bị mòn gì hay không. Thì cái ắc này nó sẽ bị hai trường hợp, một là khô mỡ và nó bị kẹt, và hai là bị bụi bẩn nó vào nó gây cho mòn. Sau đó mình kiểm tra luôn cái cao su này. Nếu cao su này nó bị nứt vỡ hoặc bị phồng thì mình sẽ thay mới. Một số những chỗ gara họ không biết, họ tra những cái mỡ gốc dầu thì nó sẽ làm cho cái cao su này nó bị nở ra và nó hư cái chức năng của nó. Và khi mình vệ sinh thì mình không được xịt các chất tẩy rửa gốc dầu nha, mình chỉ lấy giấy và vệ sinh thôi. Đấy, và trong cái hốc này cũng vậy, mình sẽ dùng một cái vật nhọn và khăn giấy để mình đẩy vào, mình vệ sinh sạch những cái bụi bẩn cũ trong đó. Anh em nào có xì hơi thì mình súng hơi á, thì mình xịt vào cho nó sạch tuyệt đối những cái hạt bụi bẩn trong đó. Sau đó mình sẽ tiến hành tra mỡ nha. Cái mỡ này phải dùng mỡ chuyên dụng của nó là mỡ silicon. Mỡ silicon thì nó có tính năng là kháng nước và không làm biến chất cái cao su và nhựa. Không nên tra nhiều quá nha, chỉ tra một lượng nhỏ thế này thôi. Sau đó mình dùng tay mình dàn đều và mình đẩy vào trong cái hốc này. Mục đích là để mình đưa mỡ vào trong cái hốc đó. Thì sau này chính cái lượng mỡ này nó tạo ra một cái áp lực để mà nó có thể đẩy cái ắc này đi ra đi vô dễ dàng. Đấy, mình đưa vô và mình xoay nhẹ để mình rã cái mỡ vào. Sau đó mình sẽ đưa tiếp cái cao su ắc vào, và phải nhớ là đúng đầu nha. Cái này đầu to và đầu cứng á, thì sẽ đưa vào ở trong. Đấy, mình cứ nhét vào thôi, đẩy mạnh tay vào thì nó sẽ ăn vào. Đấy, rồi đã ăn rồi. Cái này thì vẫn còn ngon lành nên không cần phải thay. Sau đó là đến cái ắc này thì mình không cần phải tra thêm mỡ nữa, mình đẩy vào, xoay nhẹ nhàng và đẩy vào thôi. Cứ đẩy nhẹ nhàng vào là nó sẽ gài được vào trong cái cao su này, và mình kiểm tra nó ra vô nhẹ nhàng là ok. Mình làm đồng đều hai bên, hai con trên và dưới, sau đó mình gắn vào. Đấy, gắn vào thì nó sẽ ngược với cái quy trình tháo ra. Lúc tháo con nào sau thì bây giờ thì gắn con đó vào trước. Để mình gá trước vào thôi nha, sau này mình sẽ siết lực sau. Sẽ gá nhẹ, gá sơ thôi, sau đó mình sẽ dùng cần đo lực để mình đo cái lực cho nó đều. Các lực siết của các đai ốc trong hệ thống gầm là phải cực kỳ cẩn thận để mình có thể có được cái lực siết nó chính xác và nó cân bằng với nhau, con trên và con dưới. Rồi, đến đây khi mà những anh nào muốn vệ sinh thì mình phải vệ sinh ở lúc đây. Mình sẽ dùng một cái chai tẩy rửa đĩa thắng chuyên dụng để mình tẩy rửa sạch sẽ những cái bụi thắng. Sau đó mình sẽ ráp cái bố vào. Thì nếu mà anh em nào thay bố thì ở giai đoạn này mình sẽ thay bố mới vào nha. Và lưu ý là khi mà anh em thay bố mới thì mình phải nên đi láng lại cái đĩa nha. Thì láng cái đĩa bây giờ mình không cần phải tháo ra nữa, mình cứ gắn lại bình thường. Sau đó mình chạy nguyên cái xe mình đi tới cái tiệm và họ sẽ láng trực tiếp trên xe mình luôn, mình không cần phải tháo đĩa ra nữa. Rồi sau đó mình gắn vào thôi, gắn cái chụp vào thôi. Rồi video của mình tới đây là hết nha mọi người. Mọi người cần mình làm những cái clip về những chủ đề gì nữa thì mình cứ comment ở bên dưới. Và nhắc lại một lần nữa là tất cả các đai ốc phải được siết đúng lực
Thì một cái bảng tra lực thì tí nữa mình sẽ cung cấp sau, cung cấp cho anh em một số những cái bảng tra. Anh em nào chưa đăng ký kênh mình thì mời anh em đăng ký ở dưới và nhấn nút theo dõi để có thể xem được những cái clip mới nhất mà mình sẽ đưa ra. Anh em nào cần tài liệu về những xe gì thì cứ comment, mình sẽ gửi, mình sẽ hỗ trợ trong giới hạn của mình có được cái gì thì mình sẽ hỗ trợ anh em.